回来了。
Hôm nay em hơi cảm một chút, nên là nếu mà có vấn đề gì thì mọi người cứ vỗ tay cho to, đúng không ạ? Cảm ơn mọi người ạ. Thank you.
đi xa bờ thì em vẫn dõi chờ. Dù mình dịu em thơ rất thơ, và anh đang yêu em như đó. Còn em xem anh như trăng mong ngờ, gió như mây vàng tình yêu dù non. Mong là đến